chào các bạn, mình Bia qua đây. Thì hôm nay chúng ta sẽ quay video mukbang nhé. Mukbang dùng cái này về canh mướp. Cơm và canh mướp Rất là ngon. Trong lúc đó mình nước trà đi. Trong người bạn muốn chị cũng đang ăn nhưng mà không muốn quay đi cho nó nè ổng nè. Rồi đi quay. Cho các bạn thêm mà ổng chưa. Oh my god. Canh thì khá là miệng nhưng mà ngoan. Mukbang cái bài âm gì đấy, cay heo. Có cay heo sao? Sẽ tắt màu vôi. anh hai mình đang ái đèn heo nha, mình sẽ tắt camera và mình quay lại rồi đây. Nửa tay heo rồi các bạn. Trời ơi, tay heo hồi nãy bơ càng ngoài camera đó. Cho miếng cốc, miếng xoài chứ. Rồi, có tay heo rồi. Sung sung. Đây, Cay heo của mình đây các bạn. Cay heo nè. tay heo Khá là ít. khá ít Nhưng mà khá ngon. Mình sẽ để tay heo ở đây đi. để mình sẽ để cho nó rộng hơn nha. Quay qua đây một xíu cho anh. Quét Rớt rồi. Thấy rồi. Tù. Để miếng cá nhỉ ra. Ngon ngon ngon. Đâu làm trong phòng cô nữa đi. Hả? Cái phòng của cô Tu với cô Bảy. Làm xong phòng của cô Tu, cô Bảy với ông nội đầu tiên. Còn bi bơ cái bên nhau hả? Ừ. Định làm cái cửa sổ. Định làm cái cửa sổ ở giữa phòng Bi với Bô để nói chuyện đồ đó. Chia đôi cái máy lạnh ra, cắt cái miếng ở trên đây nè, rồi để cái máy lạnh ở giữa, hai bên đều mát. Không. Cho bơ nè. Cho bơ nè. Có hành với tỏi trong đó. Bơ thích cho nè. Hành với tỏi mà. Tỏi cái này nó mềm á. Nãy giờ chưa ăn. Tay heo với lại mỏ heo. Tay heo dài không? Dài. Cay. Không không coi. Chua. Không chua. Chua. Với mùi là biết rồi. Không có thôi cái mùi nó vậy.
là sợi chắc nó cũng y chang. Có mùi sợi chắc. Nó the đúng không? Con nó miệng miệng. Con nó mặn mặn nó ngon. Ngon. Đây nữa. Kêu là xì da nha. Đến mình chốt rồi. Nó nhỏ kiểu gì ai cũng nghe. Bơ, nó đỏ lớp bơ là ai? Lớp năm mấy? Rồi. Học lớp mấy? Mỗi tuần hình như mỗi tuần đều thay đổi đó. Đúng rồi. Rồi sang mới chấm. Cái buổi chiều lớp bơ không có chấm. Giờ buổi sáng theo dõi lớp bơ là ai? Bà đâu biết, bà đâu có đọc được tên đâu. Lớp mấy? Bà không biết, bà đâu có đọc tên đâu. Nhưng mà quen không? No, là con gái. Cuối tuần bé muốn đi chơi. Ngon. Đó. Bây giờ sẽ đang rất là kinh ghen tị với hai bạn đó. Được lên TikTok cô. Để nhớ cái ảnh của thầy Quang không? Biết Việt. Không là hết rồi á. Chỉ là với cho ngồi thôi. Nhưng mà mình hả? Chỉ phạt với cho ngồi thôi à. Phạt giống như đi đều rồi á. Còn lớp bơ thì hiền, rất là hiền luôn, không có sữa. Còn lớp bơ thì lì thì bắt ngồi ở dưới luôn. Bắt ngồi ở ngay cái chậu á. Với lại thầy có hù là bây giờ mình ra ngoài nắng tập không? Đó. Hù vậy á. Thầy có phải người bắt đâu. Đúng rồi. Thì bên cũng đâu phải người bắt đâu. Cái mắt cái mó gì mà mày nói tiếng Bắc. Thì bên thích. Thì bên nói. Vô lấy cái giật mũi. Anh Sấy đâu? Anh Sấy đi đâu con không biết. Vậy hả? À. Bây giờ mũi. Nè, bây giờ có ai đây? Để có xíu con đang quay mà. Quay gì? Dạ quay đăng YouTube nè. Con được 70 cơm cho ông nội rồi ăn. Rồi bắt của ai để đây? Trời, ăn cơm mà cũng quay phim quay ảnh. Mukbang. Mukbang còn đi bơi lần thứ ba.
Và chương trình tới đây là hết. Tạm biệt các bạn. Và các bạn nhớ ấn like và subscribe để cho kênh mình được nhiều người biết tới nhé. Tạm biệt. See ya.